Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Bảy ngày 29 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin đi Las Vegas, Thủ tướng Phúc có cơ hội gặp Trump. Việt Nam được cho rằng sẽ đảm nhiệm vai trò lãnh đạo của ASEAN trong hội nghị cấp cao đặc biệt giữa Mỹ và ASEAN. Đây là một khả năng đang được đưa ra bàn thảo. Và Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc với tư cách là Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vào năm 2020 nhiều khả năng sẽ có cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Donald Trump vào tháng tới khi Hoa Kỳ và 10 quốc gia ASEAN đang lên kế hoạch tổ chức hội nghị cấp cao đặc biệt vào ngày 14 tháng 3 năm 2020 tại thành phố Las Vegas của Mỹ. Đây là hình ảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump bắt tay với Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc ở Hà Nội vào ngày 27 tháng 2 năm 2019. Theo đó, bất chấp những lo ngại về sự bùng phát của dịch virus corona chuẩn mới, Hội nghị thượng đỉnh đặc biệt giữa ASEAN và Mỹ sẽ vẫn được tổ chức vào cuối tuần thứ Hai và tháng 3 tại Las Vegas, tức là vào ngày 14 tháng 3. Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng nhằm tăng cường quan hệ giữa ASEAN và Mỹ vào thời điểm mà các nhà phân tích cho rằng Trung Quốc vẫn tiếp tục mở rộng ảnh hưởng của họ ở Đông Nam Á, đồng thời thúc đẩy mối quan hệ chặt chẽ giữa Washington và một số đồng minh truyền thống trong khu vực. Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tham dự cuộc họp thường niên với các nhà lãnh đạo ASEAN và Hà Nội tại Hội nghị thượng đỉnh Đông Á vào năm 2017, nhưng không tham dự các hội nghị thượng đỉnh thường niên vào năm 2018 và 2019. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định, ASEAN hiện nay là trung tâm của chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Hội nghị thượng đỉnh lần này sẽ là cơ hội để tái khẳng định mối quan hệ đối tác lâu dài và cam kết với các nguyên tắc chung và tăng cường hợp tác, kinh tế, an ninh của ASEAN và Mỹ. Bộ Ngoại giao Việt Nam chưa phản hồi về việc liệu sẽ có cuộc họp song phương nào giữa lãnh đạo Hoa Kỳ và Việt Nam trong thời gian diễn ra hội nghị cấp cao này hay không. Đây là hình ảnh Tổng thống Mỹ Barack Obama thời gian đó đã tham gia hội nghị thượng đỉnh ASEAN tại Lào vào tháng 9 năm 2016. Các nhà phân tích cho rằng một hội nghị thượng đỉnh duy nhất khó có thể giải quyết đầy đủ các mối quan tâm, chính sách thực sự từ các quốc gia trong khối ASEAN, nhưng cuộc gặp gỡ là một bước đi tích cực để sửa chữa các mối quan hệ. Do đó, đây là một nỗ lực cần thiết của chính phủ Mỹ để sửa chữa những tổn thương ở Đông Nam Á sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump bỏ qua hai hội nghị thượng đỉnh Đông Á liên tiếp vừa qua. Đây không phải là lần đầu tiên Mỹ tổ chức một hội nghị thượng đỉnh đặc biệt với các nhà lãnh đạo ASEAN. Vào giữa tháng 2 năm 2016, chính quyền của Tổng thống Mỹ Barack Obama đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh với các nhà lãnh đạo của ASEAN tại California, nơi được coi là nâng tầm quan trọng của mối quan tâm của Mỹ đối với Đông Nam Á trong chính sách chung. Ông Alexander Feldman, Chủ tịch và Giám đốc điều hành Hội đồng Thương mại Mỹ-ASEAN cho biết trong một bản tin như sau. Việt Nam sẽ lãnh đạo các nước ASEAN trong hội nghị cấp cao đặc biệt Mỹ-ASEAN vào giữa tháng 3. Trang Nikkei dẫn lời các nguồn tin ngoại giao cho biết lãnh đạo 5 nước gồm Việt Nam, Lào, Singapore, Campuchia và Thái Lan xác nhận sẽ tham dự hội nghị cấp cao tại Las Vegas. Vào tháng 11 năm ngoái, hội nghị cấp cao ASEAN ở Thái Lan, Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc nói rằng trên cương vị nước chủ nhà của ASEAN 2020, ông khẳng định Việt Nam cam kết ủng hộ và sẽ thúc đẩy quan hệ giữa ASEAN và Mỹ. Đây là hình ảnh tàu sân bay USS Ronald Reagan đã đi vào Biển Đông ngay trước ngày Quốc khánh của Trung Quốc vào năm 2019 đã khiến nước này rất tức giận. Theo bản tin của Đài Tiếng nói Hoa Kỳ, các cuộc gặp song phương giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và các nhà lãnh đạo ASEAN cũng đã được lên kế hoạch. Ngoại trưởng Mike Pompeo vào hôm 25 tháng 2 năm 2020 cho biết rằng Tổng thống Donald Trump đã mời các lãnh đạo Đông Nam Á đến dự hội nghị cấp cao tại thành phố Las Vegas.
Bức thư mời của Tổng thống Mỹ Donald Trump gửi các lãnh đạo ASEAN mà Cố vấn An ninh Nhà Trắng, ông Robert O'Brien, đọc trong cuộc họp hôm 4 tháng 11 năm 2019 ở Thái Lan, nói rằng hội nghị cấp cao đặc biệt sắp tới sẽ là một cơ hội thật tốt để Mỹ và ASEAN mở rộng và tăng cường hợp tác trên các vấn đề có tầm quan trọng to lớn, theo tạp chí The Diplomat đã tiết lộ. Trang Nikkei cũng dẫn lời một nguồn tin cho biết chính quyền của Tổng thống Donald Trump sẽ thảo luận về các dự án phát triển con người. Trong bối cảnh có tin loan rằng các vấn đề an ninh trên Biển Đông cũng sẽ là một trong những chủ đề sẽ được bàn thảo tại hội nghị lần này. Tại cuộc họp đầu tiên vào năm 2020 của Ủy ban ASEAN ở thủ đô Washington vào hôm 24 tháng 2 năm 2020, Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Hà Kim Ngọc và các đại sứ ASEAN khác đã thảo luận việc chuẩn bị cho hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và Hoa Kỳ tại Las Vegas vào tháng 3 tới. Năm 2019, hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 đã thành công tốt đẹp, cho thấy sự đoàn kết của khối ASEAN kể cả khi Tổng thống Mỹ Donald Trump không tham dự các hội nghị và có ứng xử ngoại giao bị dư luận cho rằng chưa phù hợp lúc đó. Đây là hình ảnh Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc và Cố vấn An ninh Quốc gia, đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ, ông Robert O'Brien đã gặp nhau tại Bangkok vào ngày 4 tháng 11 năm 2019. Ngày 30 tháng 10 năm 2019, Nhà Trắng ban hành một tuyên bố chính thức cho biết trợ lý Tổng thống về các vấn đề an ninh quốc gia Robert O'Brien sẽ là đặc phái viên của Tổng thống Donald Trump tham dự các hội nghị cấp cao tại Bangkok. Trước đó, Thái Lan, nước chủ nhà của ASEAN, đã phải thực hiện một số bước đi ngoại giao khẩn cấp ngay sau khi có thông tin rằng cả Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence và Ngoại trưởng Mike Pompeo đã không tham dự các hội nghị. Bangkok lập tức thông báo cho Nhà Trắng rằng chưa bao giờ có một thành viên cấp thấp và không phải là thành viên của nội các được chỉ định tham dự các hội nghị cấp cao của ASEAN. Năm 2018, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence đã thay thế ông Trump tham dự các hội nghị tại Singapore. Nhiều người đã tỏ ra thất vọng vì Washington đã tạo ra một tiền lệ xấu trong quan hệ quốc tế mà rất có thể nhiều quốc gia khác trên thế giới sẽ bắt chước. Một ngoại trưởng ASEAN đã kêu gọi Thái Lan hủy bỏ hội nghị cấp cao Mỹ-ASEAN lần thứ 7 nhằm gửi thông điệp mạnh mẽ tới ông Tổng thống Mỹ Donald Trump. Và các ngoại trưởng khác còn lo ngại rằng nếu ASEAN không cương quyết hơn, ông Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể sẽ cử các quan chức cấp thấp hơn nữa tới các hội nghị cấp cao trong tương lai. Đây là hình ảnh các nhà lãnh đạo tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 tại Thái Lan, chụp hôm 3 tháng 11 năm 2019. Trong khuôn khổ cấp cao của ASEAN 35 vừa qua, ông Robert O'Brien khiến mọi người ngạc nhiên khi đọc bức thư của Tổng thống Mỹ Donald Trump mời các nhà lãnh đạo ASEAN tham dự hội nghị thượng đỉnh đặc biệt với Tổng thống Mỹ vào đầu năm 2020. Ông Trump muốn gặp các lãnh đạo ASEAN, nhưng ông đã tạo cảm giác ít thân thiện ngay từ bước đầu. Trái ngược với Tổng thống Trump, cựu Tổng thống Barack Obama chính là người đã đặt nền tảng tốt cho quan hệ giữa Mỹ và ASEAN trong nhiệm kỳ của mình. Tại hội nghị cấp cao ASEAN-Mỹ tại Malaysia vào năm 2015, ông Obama đã có thái độ chưa từng có tiền lệ và rất đáng hoan nghênh, đó là đích thân mời các nhà lãnh đạo ASEAN tham dự thượng đỉnh đặc biệt Mỹ-ASEAN mà sau đó đã được diễn ra tại California vào tháng 2 năm 2016. Lần này, trước lời mời của Tổng thống Mỹ Donald Trump, các nhà lãnh đạo ASEAN vẫn chưa đưa ra câu trả lời và đang cân nhắc kỹ lưỡng. Nhiều nhà lãnh đạo ASEAN cho rằng cách ứng xử của Mỹ tại cấp cao ASEAN vừa qua đã khiến Mỹ trở thành người thua cuộc lớn nhất, khi hầu hết các nhà lãnh đạo Đông Á đều chú trọng đến việc làm sâu sắc và mở rộng quan hệ hợp tác cùng có lợi với ASEAN. Và đảm nhiệm vai trò chủ tịch của ASEAN vào năm 2020, Việt Nam được kỳ vọng sẽ là cầu nối quan trọng cho quan hệ Mỹ-ASEAN. Năm 2020, hai nước sẽ kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Đây là hình ảnh Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 tại Thái Lan. Tại đây, Việt Nam cũng đã nhận chuyển giao chức danh Chủ tịch ASEAN từ Thái Lan.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 do Việt Nam làm chủ tịch dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng 4 năm 2020 tại thành phố Đà Nẵng. Kể từ khi nhậm chức, Tổng thống Trump đã tới Việt Nam 2 lần, dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2017 và thượng đỉnh Mỹ-Triều lần thứ 2 vào tháng 2 năm 2019. Sẽ vẫn còn nhiều việc phải làm để thúc đẩy quan hệ Mỹ-ASEAN. Các nước và các nhà lãnh đạo của ASEAN cũng cần phải nhất trí về các vấn đề để thảo luận với Mỹ. Ông Trump cũng chưa đạt được đồng thuận trong việc thảo luận trực tiếp về chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đối với các nhà lãnh đạo ASEAN và sáng kiến mạng lưới các điểm xanh mà ông O'Brien đề xuất cũng còn khá mơ hồ. Hiện nay, Mỹ vẫn chưa bổ nhiệm đại sứ ASEAN là vị trí đã bị bỏ trống gần 3 năm qua. Trong nhiệm kỳ của Tổng thống Obama, đại sứ Mỹ tại ASEAN Nina Hachigan là nhân tố quan trọng làm nên thành công của thượng đỉnh, đặc biệt Mỹ-ASEAN đầu tiên, góp phần đưa quan hệ ASEAN và Mỹ lên tầm cao mới. Ông Obama đã tin vào tiềm năng của ASEAN với vị thế như một người chơi toàn cầu với dân số khoảng 655 triệu người. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Bảy ngày 29 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi của YouTube và Facebook Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật hàng ngày những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa Thời báo.de.